con đã đi đăng báo, cho nên mình cũng đã bày tỏ, đã diễn biến với chư Phật, chư Tổ, chư Thầy và đã được tạo đến trước đây cho tự thân của mình, được cầu thân tài ở gia hộ và an toàn, nhiều người vào sự an lành và Phật tử. Tên kiến anh Pháp Tiên Lục Minh là vợ chồng được tên đăng. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Đức Phật. Đọc một phẩm kinh cầu an. Cầu xin cho tất cả chúng sanh trong mười phương đừng có cho được bạn tự nhận quân.
còn thích nhiều. Giờ thấy trong tim lòng ước mơ em làm con dâu. Oh oh, một chiếc nhẫn đẹp và áo đen xinh trên vai đuôi dài ai cũng ngắm nhìn. Kể bên anh yêu hạnh phúc trăm năm dài lâu. Yeah, lòng ao ước bao ngày mặc áo cưới. Cầu mong tình yêu đậm sâu. Oh, oh, oh. Lòng ao ước bao ngày mặc áo cưới xinh ôi bao nhiêu ngày em vẫn mong chờ. Ngày tháng ấm em bên nhau em cùng anh đứng nguyện cầu. Cầu mong đời ta bình yên. Cầu mong tình yêu đậm sâu. Na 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 em mơ làm cô. Giờ em lớn rồi, ngày tháng lang dương xa xưa em không còn thích nhiều. Giờ thấy trong tim lòng ước mơ em làm cô dâu. Oh oh, một chiếc nhẫn đẹp và áo gấm xinh trên vai đuôi dài ai cũng ngắm nhìn. Kể bên anh yêu hạnh phúc trăm năm dài lâu. Yeah, lòng ao ước bao ngày mặc áo cưới. Cầu mong tình yêu đậm sâu. Oh, oh, oh. Lòng ao ước bao ngày mặc áo cưới xinh ôi bao nhiêu ngày em vẫn mong chờ. Ngày tháng ấm em bên nhau em cùng anh đứng nguyện cầu. Cầu mong đời ta bình yên. Cầu mong tình yêu đậm sâu. Áo cưới xinh ôi bao nhiêu ngày em vẫn mong chờ. Ngày tháng ấm em bên nhau em cùng anh đứng nguyện cầu. Cầu mong đời ta bình yên. Cầu mong tình yêu đậm sâu. Cho giây phút ấy thật gần để anh được nói với em. Nói với em lời thề. Em như tia nắng mặt trời, long lanh ánh mắt nụ cười làm anh thấy yêu đời. Người ơi người có biết thế gian như ngừng quay trong giây phút này là khi anh nói I love you. Anh cùng bên nhau ngồi nhìn lên cao, em thấy có muốn vì sao? Quyền thì bên nhau dù đời qua mau sẽ mãi yêu đến bắt đầu. Mình cùng đi qua dặm ngàn phong ba, ta sẽ mãi không rời xa. Dù ngàn núi xa chuyện tình đôi ta sẽ mãi mãi không phai nhòa. Anh luôn mơ ước một lần cho giây phút ấy thật gần để anh được nói với em. Như tia nắng mặt trời, long lanh ánh mắt nụ cười làm anh thấy yêu đời.
Người ơi người có biết thế gian như ngừng quay trong giây phút này, là khi anh nói I love you. Mình cùng bên nhau ngồi nhìn lên cao, em thấy có hơn vì sao. Nguyện thề bên nhau dù lời qua mau sẽ mãi yêu đến bắt đầu. Mình cùng đi qua dặm ngàn không mà ta sẽ mãi không rời xa. Dù ngàn bước xa chuyện tình đôi ta sẽ mãi mãi không phai nhòa. Xin gửi đến tất cả quý vị một lời chúc sức khỏe, lời chào chân thành. Và cho phép tôi được xin chúc mừng gia đình của ông Võ Văn Thân, bà Phan Thị Yên ở Tân Hiệp, Tân An, Đắk Bờ Gia Lai có được một cô dâu rất xinh, rất đẹp, rất dịu dàng, rất duyên dáng và rất dễ thương. Và chúng tôi cũng xin chúc mừng gia đình của ông Tăng Quốc Vinh và Diệp Thị Ánh Phương ở đường An Bình, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh có được một chàng trẻ rất đẹp trai, rất tài ba và rất tuyệt vời. Và chúng tôi cũng xin chúc mừng quý vị có mặt trong buổi tiệc hôm nay, một buổi tiệc rất là ngon miệng và cuộc sống đến với quý vị thật là nhiều thành công, may mắn. Vâng, kính thưa quý vị,
chàng trai Võ Ngọc Tâm của chúng ta học xong rồi công tác ở Sài Gòn và gặp một cô bé mang tên Tâm Ngọc Yến và hỏi rằng em có làm vợ anh không? Cô bé nói nhẹ nhàng rằng em cũng thích về cao nguyên đất đỏ Ba Giang, nơi miền Trung Du an khê nắng cháy, và anh có đem trầu con lễ vật thì em chính thức là vợ của anh. Đó là ngày hôm nay, ngày tuyệt vời, ngày 13 tháng 7 2016, nhằm ngày 10 tháng 6 năm Bình Thân, và đã làm cho tất cả các vị khách quý của chúng ta vào những thời giờ quý báu và ngọc. Cho phép tôi mời tất cả quý vị, chúng ta hãy vui lòng cho một tràng pháo tay thật kêu để chúng ta đón chào chú Lệ, Võ Ngọc Tâm và cô dâu Tâm Ngọc Yến Shipper. Tâm nói với Yến rằng sao luôn chính đã lầm kề, thương em từ thuở mẹ về gửi chi. Và Yến cũng nói với Tâm rằng sao luôn chính đã lầm nhau, thương Tâm từ thuở mẹ mang trong lòng. Không biết họ thương nhau từ độ nào rồi, đến một ngày trăng lên cao và họ chính thức là vợ là chồng trên ngày hôm nay. Mời họ đã từ từ bước vào thiên đường hạnh phúc. Tâm ơi, bây giờ em bỏ cái tay cầm bông đi. Cái tay thường ngày làm gì? Thường ngày làm gì? Và bây giờ hôm nay cái tay bên kia ôm hôn cô dâu nữa. À, tôi nói ôm vô thì cô dâu nói rằng là coi chừng chừng má la. Nhưng má nói rằng hôm nay hai đứa cưới nhau quá má la đâu sợ. Và trước những tấm lòng của cha mẹ hai bên và các vị khách quý của mình, xin mời cô dâu và chú rể chúng ta hãy cúi đầu chào. Một cái chào thân thiện hạnh phúc. Xin mời. Vâng, kính thưa quý vị, cây có gốc mới đợt thành sắc ngọt, nước có mùa mới bể cả sông sâu. Giờ phút này chúng tôi xin chân ái kính mời ông Võ Văn Thanh, bà Phan Thị Yên, đại diện cho họ đàn trai, cùng nắm tay bước lên sân khấu. Và chúng tôi cũng xin mời gia đình của ông Tăng Thắng Minh và Diệp Thị Ánh Phương, đại diện cho họ đàn gái, cùng nắm tay bước lên sân khấu tình yêu để cùng ra mắt tất cả quý vị trên sân này. Hôm nay, xin mời! Yêu lúc này là chú rể Võ Ngọc Tâm, cô dâu Tăng Ngọc Yến, cùng với họ đàn trai, đàn gái. Chúng tôi xin mời quý vị vui lòng cho một tràng pháo tay thật kêu. Và chúng tôi xin mời hai họ của chúng ta bắt tay với nhau. Mời hai người cha, hai người mẹ bắt tay với nhau ạ. Để lúc nào chúng ta cũng đoàn kết xây dựng hai con, hai cháu của mình. Xin mời. Vâng, đã bắt tay với nhau rồi là phải nói với nhau một điều gì đó cho ngày hôm nay. Và bây giờ chúng tôi xin mời quý vị cùng lắng nghe lời phát biểu của gia đình. Kính thưa hai họ, kính thưa cô dì, chú bác nào ngoài hai bên, kính thưa quý khách, hôm nay được sự thống nhất của hai gia đình chúng tôi và được sự nhất trí của chính quyền địa phương cho phép, hôm nay tôi xin thay mặt hai họ chúc quý khách trong bữa tiệc được ngon miệng. Gia đình cũng nói với tôi rằng là cảm ơn ban quản lý chợ Chí Công và cảm ơn những bà con hàng xóm đã tạo một điều kiện thuận lợi, trong đó có một gia đình bên cạnh đã cho điện, và cảm ơn tất cả mọi người. Nếu có gì xin lượng thứ bỏ qua cho gia đình. Và bây giờ xin mời chú rể và cô dâu chúng ta dìu lên một bước để cắt chiếc bánh vợ chồng của mình. Xin mời. Kính thưa quý vị, đã là vợ chồng với nhau rồi, chúng ta đều chia đều với nhau những gì trong cuộc sống. Cuộc sống thật hạnh phúc biết bao, thật sung sướng vô cùng, nhưng có lúc gian khổ và khó khăn. Đã là vợ chồng thì đều chia đều cho nhau. Anh em nhắc lại đi, ngồi đó đi bác. Vâng, cảm ơn quý vị chú rể rất nhiều. Xin mời hai em bước qua bên kia để cùng nổ rượu champagne ấn tượng ngày cưới của hai mình. Xin mời. Hóa sen dầu, thủy chung vẫn giữ như ngày đầu mới quen. Không biết từ bao giờ
những giọt sương nồng nàn tình yêu chạy tràn lấy đi hạnh phúc ở đây xen chứa một tình người. Chỉ có thuyền mới hiểu biển bên phong diều nào, và chỉ có tâm mới biết tiếng đi đâu về đâu. Những ngày không gặp nhau tâm bạc đầu nỗi nhớ. Quý vị hãy vui lòng cho cô dâu chú rể một tràng pháo tay à, xin mời. Ngày tuyệt vời nhất của đời của hai mình. Xin mời hai em cùng xin mời cha mẹ của mình. Xin mời. Ơn dày công đức mẹ cha đã cho em mãi mãi là của ân, ơn sâu hai đấng sinh thành, xin anh chỉ để xin nhận cho em. Mời mời cũng mời chưa để qua bên này để cùng mời cha mẹ. Cảm ơn cha mẹ rất nhiều. Mời mời cô chú chưa để hai lên của mình đứng giữa hai họ. Đứng như lúc ban đầu, cùng lầm tay phải với nhau mặt đối chút lại, hai tay chéo lại, nâng rượu lên môi. Mời hai họ nâng cao ly lên, mời tất cả quý vị chúng ta nâng cao chiếc ly bia lên cùng với hai họ. Xin mời 1, 2, 3, yeah! Mời hai họ chúng ta cùng ly với nhau ạ. Mời hai họ cùng ly với nhau, xin mời. Cảm ơn hai họ, cảm ơn mọi người chia sẻ rất nhiều. Xin mời chúng ta đi với xuống để cùng giao lưu với cả các bạn. Say máy ai thèm uống làm chi, uống mà không say đến bao giờ mới cạn ly. Đêm nay anh em nhiều một hai ba vô thật đều, này bạn ơi xin chúc tình thân ái ta bền lâu. Uống rượu không say các anh đừng uống làm chi, uống mà không say đến bao giờ mới cạn ly. Đêm nay ta vui nhiều một hai ba vô thật đều, còn gì hơn ta nữa, mình cùng can ly bạn ơi. Không say không về, nhất định không say đừng về. Không say là không về, uống mà không say là đừng về. Một đời ai chẳng say, bạn bè vui đó đây. Có anh và tôi với bao bạn thân, uống cho cạn nhé. Vui tròn đêm nay, hãy cùng nâng ly chúc cho hạnh phúc ngày mai. Nâng ly chúc cho đời vẫn còn say. Đêm nay anh em nhiều một hai ba vô thật đều, đừng về không xa lắm còn sợ gì mà không. Không say máy ai thèm uống làm chi,
uống mà không say đến bao giờ mới cạn ly. Đêm nay anh em nhiều một hai ba dâu thật đều. Này bạn ơi xin chúc tình thân ái ta bền lâu. Uống rượu không say các anh đừng uống làm chi. Uống mà không say đến bao giờ mới cạn ly. Đêm nay ta vui nhiều một hai ba dâu thật đều. Còn gì hơn ta nữa mình cùng cạn ly. Ta qua chiều chơi đi yêu đồ giang ai đám cưới qua rồi chạy khăn đám áo dài đi nhậu nhé mừng có xấu đầu dựng lên chú rể bên gia đình anh ta có cô nhau hai ông bà hạnh phúc như nhau hai trẻ đẹp đôi chị cô chú đẹp lòng. Chúc cho đàn bà lê anh tám tôi mời anh một chén ở từ cô sau các cụ lê rong rề.